Đào yêu dựa vào vũ đạo và nhan sắc trầm ngư lạc nhạn, khuynh diễm cả kinh thành. Dương các lão đặc biệt thích tranh hoa lan của nàng, đi đâu cũng lấy ra bình phẩm. Vô số những quan to quý nhân học đòi văn vẻ đều đến để cầu tranh, nhưng đáng tiếc Giang Tiểu Lâu để một mực từ chối. Tam thiếu gia của Ngự Sử phủ, Lưu Diệu nghe danh mà tới, muội muội của Tần Tư. Tần Điềm Nhi cũng giả trang thành nam tử, theo đuôi tới quốc sắc thiên hương. Lưu Diệu hết lòng nịnh nọt nàng ta, sợ nàng ta mách lẻo với đại tỷ của hắn. Đại tỷ của Lưu Diệu chính là trưởng nữ của Lưu Ngự Sử, Lưu Yên, thê tử của Tần Tư. Tần Điềm Nhi bĩu môi, không phải nói gần đây có một cô nương khuynh đảo kinh thành, tên là Đào Yêu sao, còn chưa xuất hiện nữa. Ánh mắt Lưu Diệu ngưng động, Tần Điềm Nhi nghi hoặc nhìn theo. Ở sân khấu dưới lầu, một cô gái xinh đẹp đang chậm rãi bước tới. Lưu Diệu chấn động, không ngờ lại là nàng. Không chờ hắn kịp phản ứng, Tần Điềm Nhi đã nhào tới, quát mắng Giang Tiểu Lâu. Giang Tiểu Lâu không có bất kỳ phản ứng nào. Tần Điềm Nhi nhìn nàng, hỏa khí bốc lên, cầm ly rượu trên bàn, ném về phía Giang Tiểu Lâu. Ly rượu rơi trên mặt đất, khách khứa cả sảnh đường kinh ngạc. Giang Tiểu Lâu khẽ mỉm cười, đã lâu không gặp, Tần tiểu thư. Trong mắt Tần Điềm Nhi toát ra vẻ xem thường cùng căm ghét, châm chọc nhìn đối phương. Một thiên kim tiểu thư lại xuất đầu lộ diện ở nơi này, Tần gia bị ngươi làm cho bại hoại rồi. Giang Tiểu Lâu nhìn nàng ta, đáy mắt gợn sóng. Ta và Tần gia không hề có liên quan, ta làm gì cũng là chuyện của ta, sao lại nói là bại hoại Tần gia? Sự xem thường trên mặt Tần Điềm Nhi càng đậm. Vậy mà ngươi còn đắc ý, nể tình chúng ta từng là bằng hữu, ta khuyên ngươi một câu, thay vì ở đây bán thân thì nên lập tức đi tìm chết, đỡ phải mất mặt xấu hổ. Lời này thật đúng là độc ác. Giang Tiểu Lâu chỉ cười cười, thói đời quả thật trớ trêu. Trước kia Tần tiểu thư ăn sung mặc sướng, hưởng thụ 10 vạn đồ cưới của ta, lúc cần tiền thì lúc nào cũng gọi ta hảo tỷ tỷ này, hảo tỷ tỷ nọ. Mới quay đầu đã trở mặt nói ta đi tìm chết. Người như ngươi cũng không thấy xấu hổ, ta thì có gì phải thẹn thùng. Các tân khách trong đại sảnh nhất thời cười phá lên, mọi người không ngờ Đào Yêu cô nương lại có gút mắc như thế này với Tần phủ. Tần Điềm Nhi bị mọi người cười cợt, chỉ tay vào Giang Tiểu Lâu run rẩy. Ngươi. Giang Tiểu Lâu giọng điệu ôn hòa, Tần tiểu thư, cha mẹ ngươi gạt được sự tín nhiệm của cha ta, từng bước lừa gạt hết 10 vạn đồ cưới của ta. Đại ca đọc đủ thi thơ của ngươi, vì theo đuổi vinh hoa mà từ hôn, lại vì con đường thăng chức mà bán ta. Ngươi và ta vốn là bằng hữu, nhưng lại bỏ đá xuống giếng, giúp đỡ đầy tàu, ức hiếp ngược đãi ta. Tần gia các ngươi không biết xấu hổ như vậy, vẫn đang còn sống yên ổn, thì tại sao ta lại phải chết? Lưu công tử, huynh nói có đúng hay không? Tần Điềm Nhi không ngờ, Giang Tiểu Lâu lại nói ra tất cả, sắc mặt lúc xanh lúc trắng. Lưu Diệu sững sờ, sắc mặt âm trầm. Nụ cười Giang Tiểu Lâu càng sâu. Tần Điềm Nhi dĩ nhiên là kẻ khẩu Phật tâm xà, trở mặt vô tình. Còn về Lưu Diệu, nếu không có hắn giật dây bắc cầu cho Tần Tư, xúi giục hắn giao nàng cho Tử Y hầu, làm sao nàng lại lưu lạc đến bước đường này? Kim Ngọc thấy tình hình không ổn, vội vã tới hòa giải, trên mặt cũng không có bao nhiêu kinh hoàng. Lưu Diệu không phải Lưu các lão, nàng còn chưa đến mức phải sợ hãi. Nơi dơ bẩn thế này, một khắc ta cũng không muốn lưu lại. Tần Điềm Nhi xoay người bỏ đi, lúc đi ngang qua người Giang Tiểu Lâu, định đánh nàng một bạt tai. Giang Tiểu Lâu lại nhẹ nhàng chặn được cánh tay của Tần Điềm Nhi. Tần Điềm Nhi giận dữ nói, ngươi dám làm gì? Đánh người là một loại nghệ thuật dưới con mắt của bao người. Thân là khổ chủ như nàng, phải diễn đến cùng. Món nợ này cứ tạm ghi sổ. Giang Tiểu Lâu cong môi lên, nhẹ nhàng thả tay ra. Tần Điềm Nhi muốn để cho hộ vệ phía sau ra tay, nhưng nhìn thấy tân khách trong sảnh đường đều nhìn nàng chằm chằm, sợ sẽ tổn hại đến thanh danh, đành phải nuốt hận rời đi. Lưu Diệu quay đầu nhìn Giang Tiểu Lâu, đang đứng dưới ánh nến mỉm cười nhìn hắn, dịu dàng như nước, nhất thời như bị ma xui quỷ khiến. Đào Yêu cô nương có thể mời ta một chén hay không? Lưu Diệu bề ngoài thì phong lưu, nhưng lại bại hoại đến tận cùng xương tủy. Kim Ngọc nhìn chăm chăm Giang Tiểu Lâu, hắn dù sao cũng là con trai của Lưu Ngự Sử, ngươi không được phá hỏng chuyện của ta. Kim Ngọc cười gằn, ta không phải người hồ đồ,
Ta biết ngươi với những người kia có thù oán, nhưng chỗ này của ta là chỗ làm ăn. Những người này ai cũng không dễ chọc, một nha đầu không quyền không thế như ngươi, phải cẩn thận đó. Giang Tiểu Lâu nghe vậy khẽ cười. Yên tâm đi, ta tuyệt đối sẽ không chính diện xung đột với người khác trong quốc sắc thiên hương, càng sẽ không liên lụy đến ngươi. Kim Ngọc cong khóe môi, chỉ cần không liên quan đến quốc sắc thiên hương, ngươi muốn giết người hay phóng hỏa, ta đều không nhúng tay. Giang Tiểu Lâu vẻ mặt bình tĩnh như nước, ta chỉ là một cô gái yếu đuối, trói gà không chặt, thân phận lại thấp hèn, làm sao lại giết được một công tử xuất thân hiển hách. Kim Ngọc tỷ quá đề cao ta rồi. Kim Ngọc nhẹ nhàng thở ra một hơi, vậy thì theo ta đi vào, kính một ly rượu, cười một cái xóa hết thù hận. Cười một cái xóa hết thù hận? Giang Tiểu Lâu cong môi, chỉ như vậy mà muốn san bằng tất cả hay sao? Không, tuyệt đối không. Đời này Giang Tiểu Lâu sẽ không tha thứ cho bất cứ ai từng thương tổn nàng. Lưu Diệu kiêu ngạo nhìn Giang Tiểu Lâu. Từ nhỏ được sinh trưởng dưới sự bảo bọc, coi trời bằng vung, rất ít nghe lời người khác. Người duy nhất hắn sợ chính là bị Trường tỷ được gả vào Tần gia. Lưu Diệu đánh giá Giang Tiểu Lâu từ trên xuống dưới. Ta biết nàng là một mỹ nhân, nhưng không nghĩ lại phong tình đến mức này. Nghe nói nàng và phủ tử y hầu không được sủng ái, lại được ban cho Bùi tướng quân. Ai ngờ Bùi tướng quân đó lại đành lòng đưa nàng đến những nơi như thế này. Giang Tiểu Lâu mỹ mạo tài hoa, nhưng đáng tiếc Giang gia chỉ là thương hộ, nàng lại không có chỗ nương tựa, làm sao địch nổi Lưu Yên, thiên kim ngự sử. Sau khi Lưu Yên gả vào Tần phủ, chuyện đầu tiên chính là xử lý vị hôn thê này. Dù cho Giang Tiểu Lâu cầu xin được ra đi, nhưng Lưu Yên không yên lòng, nàng ta tìm tới Lưu Diệu, muốn hắn xử lý Giang Tiểu Lâu. Lưu Diệu vô cùng hiểu Tần Tư, chỉ cần một câu, gương mặt đẹp như vậy, sao không tìm một cây đại thụ mà dựa vào? Liền khiến Tần Tư thay đổi, hiến Giang Tiểu Lâu cho Tử Y hầu. Giọng điệu của hắn ngả ngớn xem thường, nhưng khó nén sự thèm thuồng nơi đáy mắt. Giang Tiểu Lâu khẽ mỉm cười với hắn, ngón tay nhỏ dài nhận lấy ly rượu. Lưu Diệu nhìn chăm chăm đối phương, Giang Tiểu Lâu rốt cuộc có ý đồ gì? Đại tỷ Lưu Yên của hắn đoạt nhân duyên của nàng, hại nàng lưu lạc đến Thanh Lâu, nàng không oán hận hay sao? Gặp gỡ lần này, hắn cho rằng nàng sẽ dương cung bạt kiếm, nhưng không ngờ nàng lại rất bình tĩnh, thậm chí còn nghe lời Kim Ngọc, đến kính rượu hắn. Vậy thì chỉ có một khả năng, nàng đã tìm cơ hội báo thù. Đáng tiếc, nàng đã tìm sai người rồi, hắn không phải tên ngốc. Lưu Diệu chờ Giang Tiểu Lâu lấy lòng mình. Giang Tiểu Lâu chỉ lặng lẽ ngồi đó, không dương cung bạt kiếm, cũng không trăm phương ngàn kế lấy lòng hắn. Lưu Diệu nghi hoặc nhìn đối phương, trong đôi mắt như làn thu thủy kia có một tầng hơi nước. Không ngờ nàng lại hiện ra dáng dấp điềm đạm đáng thương đến thế. Giang Tiểu Lâu cũng không nhìn hắn, chỉ lặng lẽ cúi đầu. Oán hận của ta đối với tỷ tỷ huynh vẫn còn đó. Tần Tư vốn là hạng người vô tình vô nghĩa, vì tiền đồ mà vứt bỏ thanh mai trúc mã, loại người đó ta vốn không lưu luyến. Sau khi hắn và tỷ tỷ huynh kết hôn, ta đã nhiều lần muốn rời đi, tỷ tỷ huynh lại giam lòng ta. Năm đó khi Tần gia gặp nạn, ta giao hết 10 vạn đồ cưới để giúp đỡ, nhờ có ta, Tần gia mới có cuộc sống hoa lệ đó. Nhưng Lưu Yên lại dùng mọi cách hành hạ nhục nhã ta, còn giết chết nhũ mẫu đã nuôi ta khôn lớn. Sự bi thương trong đáy mắt đó nhẹ nhàng làm lòng người tan chảy. Lưu Diệu cũng không vì những chuyện mình đã làm mà hối hận. Có người sinh ra là để cho người ta chà đạp, ai bảo xuất thân nàng không sánh kịp Lưu Yên, nhưng hắn vẫn có chút thương tiếc. Đuôi mày khóe mắt Giang Tiểu Lâu toàn là phong tình, lén lút lại như một con hồ ly giảo hoạt, lặng yên không tiếng động, xem xét đối phương. Muốn Lưu Diệu tin rằng nàng hoàn toàn không có thù hận là không thể. Hắn là người khá thông minh, phải cẩn thận mới được, sai một ly, đi ngàn dặm. Năm đó, hắn từng mơ ước mỹ mạo của Giang Tiểu Lâu, tìm mọi cách lấy lòng nhưng đều bị nàng từ chối. Bây giờ mỹ nhân lại như biến thành người khác, sự cảnh giác phòng bị của hắn trong lúc vô tình đã tan thành mây khói. Lưu Diệu nhìn nàng, bắt đầu có chút hối hận. Sớm biết Giang Tiểu Lâu có thể yếu điệu phong tình như vậy, hắn sẽ không khuyên Tần Tư đưa nàng vào hầu phủ, mà phải tìm đủ mọi cách biến nàng thành người của hắn. Giang Tiểu Lâu nhìn hắn, ánh mắt phức tạp, thần sắc mơ hồ. Lưu Diệu bị thu hút đến trong lòng ngứa ngáy, muốn nắm lấy tay nàng,
Chuẩn bị ôm lấy nàng an ủi vài câu, Giang Tiểu Lâu lại đột nhiên đứng dậy, lùi về phía sau, đặc biệt xa cách. Bên ngoài còn rất nhiều khách nhân đang chờ ta, Lưu công tử, thong thả không tiễn. Lưu Diệu giống như bị tạt một chậu nước lạnh, trong lòng hối hận, sao mình không hành động đủ nhanh, bỏ lỡ cơ hội tốt. Kim Ngọc vốn tưởng rằng Lưu Diệu sẽ không trở lại, nhưng nàng không nghĩ tới, Lưu Diệu giống như bị câu mất hồn phách, 3 ngày 2 lượt đều đến Quốc Sắc Thiên Hương. Nhưng hắn lại không thể gặp riêng Giang Tiểu Lâu, người muốn gặp Đào Yêu quá nhiều, đặc biệt là công tử Thẩm Trường An, thiếu tướng quân Vương Hạc và công tử Ngô Tử Đô. 3 người vẫn theo sát Giang Tiểu Lâu, ngàn vàng dâng lên, chỉ mong có được nụ cười mỹ nhân. Lưu Diệu mang theo tùy tùng đến Quốc Sắc Thiên Hương, nháo loạn một phen, nhất quyết đòi gặp Giang Tiểu Lâu. Kim Ngọc lạnh lùng nhìn hắn, chỗ này của ta là chỗ làm ăn, không phải chỗ cho ngươi gây sự. Nhớ đến thế lực phức tạp sau lưng Kim Ngọc, Lưu Diệu cố gắng nén giận. Trong đầu Lưu Diệu luôn tràn ngập những lời nói như giận như không của Giang Tiểu Lâu, làm cho hắn vò đầu bứt tai, tìm đủ mọi cách để chiếm được người đẹp. Nghe nói nàng được Thẩm Trường An mời đi ngắm hoa ở Lang Gia Tử, Lưu Diệu bay nhanh như một cơn gió. Lang Gia Tử có một suối nước 100 năm, ven bờ cây xanh tỏa bóng, núi non trùng điệp. 10 mấy vị công tử ngồi trên mặt cỏ, vài các cô xinh đẹp đang gảy đàn ca hát, 3 nam nhân đang vây quanh lấy lòng Giang Tiểu Lâu. Lưu Diệu trong lòng ghen ghét, từ trên cao nhìn xuống. Đào Yêu, ta 3 lần 4 lượt tìm nàng, tại sao nàng lại đóng cửa không gặp? Giang Tiểu Lâu yêu kiều, thái độ hờ hững. Thực sự xin lỗi, có lẽ là Lưu công tử đến không đúng lúc. Trước kia thì dịu dàng đáng thương, chớp mắt đã lạnh nhạt vô tình. Nữ nhân này rõ ràng là cố ý trêu chọc hắn. Lửa giận bốc lên, hừ lạnh một tiếng, muốn tiến lên bắt người, lại bị Thẩm Trường An ngăn lại. Lưu Diệu dùng sức, nuốt một ngụm nước miếng. 3 người này đều là thế gia công tử, một người thì có thể không sợ, nhưng 3 người hợp lại thì phùng ngự sử của hắn cũng không thể giải quyết. Lưu Diệu quay đầu nhìn chằm chằm Giang Tiểu Lâu, trong đáy mắt biến ảo không ngừng. Giang Tiểu Lâu lạnh lùng nhếch môi, gương mặt nổi lên nụ cười diễm lệ, kinh tâm động phách. Lưu công tử, hôm nay Thẩm công tử mời ta đến thưởng ngoạn, không ngại thì ngồi xuống cùng thưởng thức đi. Hời hợt một câu nói, chỉ vì mang theo chút ý cười, gương mặt lập tức không còn vẻ lạnh nhạt, lộ ra ít thanh nhã quyến rũ, khiến người nhìn không chớp mắt. Sự tức giận của Vương Hạc nhất thời tan thành mây khói, hắn vỗ mạnh vào bả vai Lưu Diệu một cái, khiến cho hắn ngã ngồi trên mặt đất. Thẩm Trường An thuận tay để một ca cơ bên cạnh, tới trước mặt Lưu Diệu. Tới, bồi tiếp Lưu công tử. Ngữ khí hết sức thân mật, nhưng nụ cười lại khá uy hiếp, khí thế bức người. Người bên ngoài nhìn lại, chỉ cảm thấy không khí giữa bọn họ hết sức quỷ dị.